Thì thực ra là nó vẫn rất là xinh. Mọi người đến nhà mình thì mọi người vẫn rất thích. Và mọi người bảo là tại sao cảm giác ngôi nhà này rất nhiều đồ nhưng mà không cảm giác bị là rối rắm. Khu phòng khách thì cải tạo nhiều, còn khu bếp này thì bọn mình sẽ sơn si lại. Nói chung ấy mọi người, bọn mình có rất nhiều kỷ niệm về không gian này. Mình lại đánh giá rất cao về phòng vệ sinh. Tất nhiên là ngày hôm nay còn đang dọn nữa. Hôm nay còn đang dọn thì đang là... Nhưng mà đừng như là mơ, sử dụng cực kỳ bất tiện luôn. Hello mọi người, không biết là sau bao nhiêu hôm rồi thì bây giờ bọn mình tiếp tục cập nhật việc sửa nhà. Hôm nay sẽ chính thức là cái ngày mà bọn mình sắn tay tập trung vào cái việc sửa nhà. Bọn mình đã chốt xong được với cả bên thiết kế, xong xuôi tất cả bản thiết kế này, xong xuôi hết tất cả thiết bị, vật liệu các thứ. Nói chung là đã chốt về mặt phần mềm là xong rồi. Sẽ bắt đầu đi vào vấn đề là dọn dẹp nhà cửa. Sẽ phải chuyển nhà một lần sang cái nhà mà bọn mình thuê. Bọn mình nhận ra là từ trước đến nay thì bọn mình chưa có bao giờ quay lại toàn bộ không gian nhà một cách kiểu rõ ràng nhất để cho mọi người dễ hình dung về căn nhà của bọn mình. Và bọn mình muốn là mọi người sẽ hiểu là tại sao bọn mình lại có cái quyết định là sửa nhà trong khi là căn nhà bây giờ vẫn đang rất là ổn áp. Sẽ có nhìn rõ được cái before để nhìn sau này khi mà nhìn được cái after thì mọi người sẽ hiểu là bọn mình sửa những cái gì. Xếp đồ, dọn đồ, đây là cái công việc mà có nẽ bỏ ra. Đây là cái công việc mà có lẽ là bọn mình đang thấy khá là oải nhất, bởi vì mọi người biết không, rất nhiều đồ. Thì bọn mình đã nói với mọi người rất là nhiều về những cái lý do mà tại sao bọn mình sửa nhà trước trong những cái phim trước rồi đúng không? Đấy là bọn mình muốn nâng cấp và cải tạo ngôi nhà. Đầu tiên là ở phòng khách nhé. Phòng khách thì như mọi người thấy là bọn mình nhấn mạnh rất là nhiều những cái nội thất rời như này đúng không? Cái phần phòng khách thì những cái nội thất rời như thế này là bọn mình sẽ bỏ hết này, xong rồi tivi bọn mình sẽ treo lên và toàn bộ cái mảng tường trắng mọi người đang thấy đằng sau lưng mình ra đến tận ngoài sảnh ngoài kia thì bọn mình sẽ làm một cái hệ tủ cố định thay vì nội thất rời như bọn mình thích mấy năm trước. Sau đó thì cái khu bàn thờ này thì bọn mình cũng sẽ làm kín đáo lại, sau đó thì trông nó sẽ được kín hơn. Quan trọng nhất ở phòng khách này thì bọn mình thay toàn bộ đèn, toàn bộ những cái đèn mà bây giờ đây nếu mà mọi người bật lên ấy, thì nếu mà mình bật lên thì mọi người sẽ thấy này, đấy, nó sẽ là những cái đèn như thế này. Thì bây giờ bọn mình sẽ thay toàn bộ đèn. Thứ nhất là cái loại đèn chống chói, cái thứ hai là nó sẽ là đèn gọi sao có cái độ hoàn màu cao giống như ở cửa hàng mình mọi người, để khi mà mình quay chụp đây nó sẽ đẹp hơn. Có những cái đèn trong bếp bên kia nó đã cháy rồi này, nó cháy hết rồi. Xong rồi những cái đèn thả ở ngoài phòng và ở đảo bếp này bọn mình sẽ bỏ hết, tại vì bọn mình không thích cái phong cách này nữa rồi. Bọn mình sẽ thay toàn bộ không có đèn thả ở trong bếp các thứ nữa. Khu phòng khách thì cải tạo nhiều, còn khu bếp này thì bọn mình sẽ sơn si lại những cái cánh cửa tủ. Sau một thời gian, sau 4 năm sử dụng thì nó cũng có những cái vết xước hoặc là những cái vết cũ, những cái mạ của cái tay nắm nó bị bay mất ấy. Khu ban thờ ấy thì bây giờ mọi người có thể thấy là bọn mình đang có một cái ban thờ nhỏ nhỏ xinh xinh thôi để bọn mình thờ thần linh. Thế nhưng mà sau này khi mà bọn mình nhận thấy là bọn mình lớn hơn, bắt đầu có những cái việc gia đình ấy, thì bọn mình cần cái bàn thờ nó sẽ kín kẽ hơn một chút để mà bọn mình có thể có một cái khu thờ trông trang nghiêm hơn một tí. Đó thì bọn mình sẽ cải tạo, và mọi người nhìn thấy không là khi mình để cái ban thờ ở như thế này ấy, thì đôi khi là những cái hương nó bốc lên nó sẽ làm cái trần nó bị ố này. Đó, và bọn mình muốn là sẽ cải tạo nó thành một cái khuôn viên kín kẽ hơn để mình có thể tiện trong hàng ngày mình sinh hoạt mà mình vẫn không bị ảnh hưởng đến khu thờ linh thiêng ấy. Còn cái ở đây thì bọn mình sẽ chủ yếu là để thay đổi vì mục đích là thứ nhất đấy là mình sẽ cải tạo được sang một cái style hoàn toàn mới, nó kiểu chững chạc trưởng thành hơn. Cái thứ hai đấy là mình có thể giấu được gần như tất cả các những cái đồ vật dụng mà kiểu lỉnh kỉnh ở ngoài này vào trong cái bức tường đấy, và nó sẽ làm cho mình có một căn nhà nó được gọn gàng hơn. Ví dụ bây giờ ấy, khi mà bọn mình phát sinh thêm cái con tuyết này, con robot này thì nó cũng làm cho cái chỗ khu vực mảng này nó bị bề bộn hơn ấy, thì bọn mình cũng sẽ tính cách để mà giải quyết làm sao để cho nó được nhét vào trong một cái hộp và trông nó gọn gàng hơn. Đó, những cái tủ rời như thế này thì bọn mình sẽ tính để làm sao trông nó cũng sẽ không bị quá là nhiều những cái khu vực tiểu tiết như này ở trong cái căn nhà mình. Có ngày xưa thì bọn mình rất là thích show những cái họa chi tiết, họa tiết này, nhưng mà bây giờ đến độ tuổi này thì bọn mình muốn nó clean nhất có thể, cho nên là bọn mình sẽ giấu toàn bộ nó trong một cái hệ tủ mà sau này sẽ làm ha. Xong rồi còn ở phía bên này là khu giá sách. Cái khu giá sách này thật ra thì nó cũng rất là xinh. Nó rất là xinh, nhưng mà tại vì bây giờ cái công năng của nó đang chưa được tối ưu, cho nên là bọn mình sẽ làm một cái giá sách ngang đây, ngang ra chỗ lò sưởi này và ngang ở chỗ này luôn. Ngày xưa khi mà bọn mình sửa cái nhà này vào năm 2020 ấy, thì bọn mình còn nói với mọi người là bọn mình muốn biến đây một cái khu rất là hay ho. Nhưng mà sau này thì vì cái việc là mình định biến cái khu này mọi người thành một chỗ
gọi là sao, gọi là chỗ pha chế, khu pha chế. Bọn mình cũng có máy pha cà phê và định làm một cái bàn pha chế. Ở dưới này thì bọn mình có rất là nhiều những cái loại trà và cà phê, định làm chỗ này là khu pha chế, nhưng mà xong rồi cuối cùng nó fail một cái là do không dẫn được cái đường nước ra đây. Bên tòa nhà người ta không đồng ý cho dẫn một cái đường nước ra đây, cho nên là bọn mình bỏ cái ý định đó luôn. Cho nên là sau này thì bây giờ bọn mình sẽ sửa cái khu chữ L, chữ S này chứ, thành một cái hệ giá sách liền luôn, để bọn mình có thể để được nhiều sách hơn. Nói chung về công năng của từng khu nhá thì vẫn giữ như thế, nhưng mà sẽ thay đổi về mặt gọi là hình ảnh bên ngoài đó. Và trông nó sẽ kiểu đỡ bị rối rắm nhiều đồ hơn. Bởi vì bây giờ mọi người có thể thấy là bọn mình có rất là nhiều những cái đồ kiểu nhỏ xinh xinh đấy, thì thực ra là nó vẫn rất là xinh. Mọi người đến nhà mình thì mọi người vẫn rất thích, và mọi người bảo là tại sao cảm giác ngôi nhà này rất nhiều đồ nhưng mà không cảm giác bị là rối rắm. Nhưng mà phải là bọn mình khi mà ở đây ý, kiểu hàng ngày có rất nhiều thứ cần phải đón thêm ấy, thì bọn mình thấy rằng là càng ngày thì cái lượng đồ nó càng cao lên, mà mình cứ sắp như thế thì mình sẽ cảm thấy là bị quá tải trong căn nhà. Và bọn mình muốn làm sao để mà mình vẫn phải có đồ nhưng mà mình sẽ giấu được nó kỹ hơn và trông nó sẽ sạch sẽ hơn, thì đấy là cái mục đích của mình. Nhưng mọi người xem qua rất là nhiều vlog ấy, thì mọi người biết là căn nhà của mình là một căn hộ có 3 phòng ngủ. Tuy nhiên là trong cái quá trình cải tạo lúc đầu tiên ấy thì bọn mình đã biến nó trở thành một căn nhà vẫn có 3 phòng, nhưng mà không phải là 3 phòng ngủ mà là 2 phòng ngủ và 1 phòng quần áo. Đó, thì bây giờ bọn mình sẽ đi vào phòng ngủ bên này trước đi. Cái phòng ngủ bên này là cái phòng ngủ master, có nghĩa là cái phòng ngủ chính của vợ chồng mình. Thế nhưng mà có một cái đấy là từ khi mà bọn mình chuyển sang đây ý, thì Cam vẫn rất là muốn ngủ với bố mẹ, nhưng mà không thể nào mà 3 người rồi lại cả Chun cả Chan cùng chui rúc ở trên một cái giường 1m8 2m này được. Cho nên là bọn mình có xử lý bằng một cách, đấy là bọn mình phải bê cái tấm đệm từ phòng Cam sang đây, và bố mẹ thì ngủ ở trên, Cam với Chun Chan thì ngủ ở dưới. Thế nhưng mà thực sự là mình cũng không thể duy trì cái việc đấy trong một thời gian dài được. Và cái nữa là mọi người cũng nhìn thấy đây là trông nó bị kiểu bề bộn và nó kiểu như là rất là tạm bợ. Thế nên là bọn mình muốn lần này thì bọn mình sẽ cải tạo cái phòng của Cam nó được kiểu quy củ hơn, chứ những cái lần trước thì cảm giác nó vẫn hơi kiểu bị chắp vá quá. Thì bọn mình sẽ làm cho Cam có một cái hệ giường, một cái hệ tủ, một cái hệ quần áo riêng, để khi mà Cam bắt đầu sang lớp 3 ấy, thì Cam có thể tự sinh hoạt trong cái căn phòng riêng đấy của mình được. Bọn mình ấy sau rất là nhiều lần bọn mình đi du lịch rồi là đi chơi, đi nghỉ dưỡng, đi công tác, thì mình phát hiện ra là phòng ngủ là một cái nơi rất quan trọng. Nó vừa mọi người nghe tiếng lạch cạch của hai con kia, nó vừa quyết định đến cái vấn đề tinh thần này, sức khỏe của bọn mình này, chất lượng giấc ngủ rất quan trọng. Và đây cũng là cái không gian chính thứ hai mà cả gia đình sinh hoạt ở đây. Cho nên là ngoài cái vấn đề mà chỉ phục vụ cho việc ngủ ngon thôi, thì bọn mình cũng muốn đây là một cái không gian nó phải thật thư giãn. Thế nên là ngoài cái vấn đề thay đổi về việc là giải quyết cái chỗ ngủ cho Cam ra, thì căn phòng này bọn mình cũng sẽ xử lý luôn. Chứ thực sự lúc đầu trong cái tính toán bọn mình là căn phòng này không có động đến nữa, bởi vì là mọi người mà theo dõi bọn mình một thời gian ấy thì mọi người biết là bọn mình còn đã có một đợt bọn mình sơn lại cái tường này từ màu kem bê sang cái màu này đó. Thế nhưng mà bây giờ thì bọn mình muốn cải tạo trông cho nó kiểu hơi chill hơn một tí, có những cái điểm nhấn ở những cái mảng tường này, những cái chất liệu khác này, rồi cái hệ tủ tivi này thì bây giờ bọn mình cũng sẽ thay đổi nó để mà mình có một cái không gian nó được phẳng lì hơn và cất giấu được nhiều đồ hơn nữa. Bởi vì như mình nói, cái yếu tố công việc bọn mình càng ngày nó càng nhiều đồ lên, cho nên mình cũng cần phải có những cái không gian để lưu trữ đồ được nhiều hơn, nhưng mà nó phải cảm giác là vẫn kiểu trơn ấy mọi người. Thì bọn mình sẽ thay đổi hết cả cái mảng này, hết cả cái mảng này. Nói chung là về toàn bộ căn phòng ngủ này cũng sẽ lột xác. Nào mọi người hãy thử đón chờ xem là lột xác như thế nào nhá. Nói chung ấy mọi người, bọn mình có rất nhiều kỷ niệm về cái không gian này. Để mà nói là nếu mà bây giờ ok về nó thì mình vẫn rất ok, nhưng mà thôi thì mỗi một cái giai đoạn thì bọn mình muốn thay đổi, biến tấu nó mới mẻ đi, để cho mình cái căn nhà của mình nó càng ngày nó càng thú vị hơn, sinh động hơn ấy. Cho nên là sẽ phải bye bye cái giao diện này. Cũng hơi buồn, hơi tiếc. Một cái quan trọng nữa đấy là mọi người nhìn đi, ở đây bọn mình có một cái quạt cây. Tại vì Cam là một em bé rất nhạy với nhiệt độ, không thể ngủ được với điều hòa quá lâu được, và bọn mình phải có một cái quạt cây. Nhưng mà cái quạt cây này ý, thì thứ nhất là nó làm cho cái căn phòng này nó bị chật hơn. Cái thứ hai ấy, đấy là cái quạt cây thì nó cũng sẽ làm cho kiểu cái luồng gió nó đi, nó sẽ bị thốc vào mũi mọi người, và rất là dễ kiểu bị viêm họng, viêm mũi. Và bọn mình sẽ xử lý luôn cái vấn đề này. Đấy là bọn mình sẽ làm có một cái quạt trần. Một cái quạt trần, bởi vì thực ra thời tiết ở Sài Gòn thì có một cái rất là hay, đấy là ban ngày nóng đến mấy thì nóng, nhưng mà đến tối có khi là mọi người chỉ cần có một cái quạt trần thôi là đã đủ mát rồi, không cần điều hòa. Cho nên là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ lắp quạt trần, bởi vì trên nhà ông bà đã lắp quạt trần và xử lý được cái vấn đề đấy. Cho nên là bọn mình sẽ xử lý cái vấn đề đấy trong lần sửa nhà lần này. Người mẫu. Đây là người mẫu của gia đình tôi. Sắp sinh nhật anh ấy 8 tuổi rồi.
Đến với cả căn phòng vệ sinh thì nói đây là phòng vệ sinh ở khu vực phòng vệ sinh chung trong phòng ngủ master thôi. Thế nhưng mà ở bên này thì chủ yếu là mình sử dụng, còn bố Kiên thì sẽ hay sử dụng cái phòng tắm ở bên kia. Đấy, trong này thì nó chính xác là một cái không gian mà mình nhận ra là mình sử dụng rất nhiều. Sáng thức dậy là mình đã phải chui vào đây để mà kiểu đánh răng rửa mặt, make up, skincare các thứ này. Tối đến cũng tẩy trang rồi ngâm bồn, tắm rửa trong này. Cho nên là mình nghĩ rằng phòng vệ sinh, không biết với mọi người như thế nào, có thể mọi người nghĩ rằng là nó cũng chỉ là một nơi để giải quyết những cái vấn đề kiểu của cơ bản thôi, nhưng mà mình lại đánh giá rất cao về phòng vệ sinh. Cho nên là lần này thì mình quyết định là mình sẽ cũng thay đổi trong này luôn. Mặc dù là về cơ bản thì mình thấy nó vẫn rất xinh xắn và rất là ok, nhưng mà có những cái điểm mà khi mà moi ra mình mới thấy được. Ngày xưa ấy, khi mà mình làm cái căn phòng này, mình cũng sẽ post cho mọi người cái layout mà lúc đầu bọn mình thiết kế ở đây. Thì mọi người sẽ thấy rằng là bọn mình rất thích những cái đồ thiết kế nội thất rời để mình có thể thay đổi sắp xếp theo cái nhu cầu, rồi là theo cái style. Mỗi lúc nó mỗi khác thì nó sẽ có những cái giao diện mới. Tuy nhiên ấy, thì một cái vấn đề trong cái quá trình mà mình sử dụng ấy, thì mình thấy rằng là cái đồ của mình ấy, nó bày ở ngoài nhiều như thế này thì mình sẽ phải dành cho nó rất nhiều thời gian để mà mình vệ sinh cặn kẽ. Trông như thế này thôi nhưng mọi người sẽ thấy này là có rất nhiều bụi luôn luôn bám ở trên những cái đồ skincare của mình. Và không hiểu sao là mặc dù mình luôn luôn đóng cửa kỹ, nhưng mà bụi thì nó xuất phát có thể là từ kiểu da chết của mình này, rồi từ bụi quần áo này, bụi của Chung Chan này. Cho nên là bây giờ thì mình muốn là giấu hết tất cả những cái này vào trong cái hộp tủ kính, nó vừa vệ sinh và trông nó vừa gọn mắt. Lúc nào cũng thấy trong hình ấy. Rất thích màn hình. Đó, thì cái mục đích của mình sửa thì thứ nhất đấy là sẽ có thêm nhiều cái không gian để mà mình lưu trữ đồ đạc hơn, và nó được cất gọn ghẽ trong tủ để mà nó sạch sẽ hơn. Đó, thì sẽ không còn những cái giá kệ như thế này nữa. Mặc dù bây giờ thì nó rất là xinh, nhưng mà có lẽ là mình bắt đầu ở cái độ tuổi nó lớn hơn rồi ấy. Cho nên là mình muốn mọi thứ thì nó được chững chạc hơn một tí. Đó, cái khu vực này thì mình cũng sẽ thay, bởi vì là ở đây thì cũng sẽ có thêm cái hệ tủ mới để mình có thể giải quyết được cái vấn đề cất giữ đồ đạc nó sẽ cao đến kịch trần luôn. Và cái mọi người có thể nhìn thấy đây, cái đèn đây nó bị nứt luôn rồi, bởi vì ở đây gió rất to. Nhiều khi cái đèn này của mình ấy nó cứ bị va vào cái tường này. Mình rất là sợ nó đã nứt ra rồi này, nhỡ một ngày nó toang ra một cái thì mình cũng rất là rén, nên là mình cũng sẽ thay hai cái đèn này luôn. Và cái khu vực này thì mình cũng sẽ thay luôn cả cái hệ tủ này. Tại vì bây giờ ở dưới này thì cũng là cái khu mà mình lưu trữ rất nhiều đồ, rồi bịp của Chung Chan, chiếc các thứ, rồi máy sấy tóc, máy làm tóc. Nói chung là con gái mà, chỉ có nhiều đồ thôi chứ không thể ít đồ đi được. Thế nên mình sẽ giải quyết và mình sẽ thay cả cái mảng tường này thành một hệ tủ lớn. Và không chỉ thế, ở mảng tường bên này bọn mình cũng sẽ làm một cái hệ full hệ kệ ở đây luôn, để mà mình sẽ vừa có không gian trữ đồ, vừa có thể là sử dụng được tối đa cái diện tích của phòng này. Một cái vấn đề để giải quyết cho cái này nữa, đấy là ngày xưa ấy, khi lúc mà bọn mình sử dụng phòng tắm thì bọn mình cũng nghĩ rằng là cái toilet nó là một cái mà chỉ sử dụng vào những cái nhu cầu cơ bản, đấy là mình đi vệ sinh thôi, đúng không? Nhưng bọn mình không có đầu tư vào nó quá nhiều. Nhưng đấy là một cái mà bọn mình thấy thiếu hụt rất là lớn. Cái toilet là một nơi mình dành thời gian cho nó rất nhiều, cho nên khi mà nó có những cái công năng như là vòi xịt này, massage này, rồi là xịt rửa động, đặc biệt là nhà bạn nào có em bé nhá, thì mình khuyên chân thành. Bây giờ thì có rất là nhiều kiểu mẫu mã giá thành để cho mọi người có thể lựa chọn cho gia đình rồi, chứ nó không có mắc như ngày xưa. Thì mọi người nên đầu tư ngay từ ban đầu, chứ đừng như nhà mình. Bây giờ bọn mình mới phải đi giải quyết cái vấn đề đấy là nó không có ổ điện ở đây, thành ra là bọn mình phải kéo một cái dây vào. Mọi người thấy là nó rất là chắc phá không? Thì nó phải cắm một cái dây ổ điện này vào. Thì thứ nhất là nó không được có về bi quan này, cái thứ hai là nó không được có an toàn trong khi mà mình sử dụng. Tại vì là nhiều khi mình có rửa phòng vệ sinh các thứ, như cái ổ điện đây mà nước nó vào thì cũng rất nguy hiểm. Thì hy vọng rằng là khi mà sửa lên thì nó sẽ có thể khắc phục được tất cả những cái đấy. Nói chung bản thiết kế thì bọn mình đã có sẵn đây rồi, nhưng bọn mình cũng muốn là mọi người sẽ theo dõi bọn mình sửa sang thay đổi dần và nhìn thấy được cái kết quả hoàn thiện nhất. Thế thì thay đổi tất cả những cái mà đồ công năng ở trong này ra thì mình cũng sẽ làm một cái rất là mất công nữa, đấy là mình sẽ lột hết tất cả gạch sàn, gạch tường ra hết tất cả mọi người, sẽ phải làm lại hết tất cả, chống thấm bóc tách lại từ đầu. Bởi vì mình muốn lưu ý với mọi người, những bạn nào mà đang chuẩn bị làm nhà, sửa nhà, thì ngày xưa ấy, cái thời mà bọn mình làm nhà thì cái mốt gạch thẻ này nó đang rất là thịnh hành và nó rất là xinh xắn, mình cũng cảm thấy nó hợp với cả style của mình. Nhưng mà vào quá trình sử dụng ấy, thì mình thấy rằng là cái gạch thẻ này nó gặp cái vấn đề đấy là nó rất dễ bị tích bẩn ở những cái cạnh này, ở những cái round này, mọi người có thể nhìn thấy
ở những cái ron này nó sẽ rất là dễ bị bẩn, và mình có vệ sinh lau chùi thường xuyên thì nó không thể nào mà hết được. Đó. Cái đấy thì tí nữa sang cái phòng toilet bên kia thì sẽ cho mọi người thấy rõ hơn. Tắm nhiều nhất ý, sử dụng nước nhiều nhất và nó sẽ bị rất là dễ ố bẩn, cho nên mọi người lưu ý nhá, nếu mọi người có sử dụng cái chất liệu lần nhà thì mọi người hãy chọn những cái mảng gạch to để mà sử dụng trong nhà vệ sinh, thì nó vừa có tính thẩm mỹ bền lâu hơn, và cái thứ hai là nó sẽ giải quyết được mình cái vấn đề sử dụng hàng ngày, không phải kiểu cọ vệ sinh quá là nhiều. Đấy là khu ở bên trong mọi người. Bây giờ sang cái khu bên ngoài. Khu bên ngoài này thì sẽ có hai phần. Một là phần toilet chung. Toilet bên ngoài là toilet mà bọn mình sử dụng hàng ngày và toilet tắm đứng, và cái phòng của Cam cũng như là phòng làm việc của mình. Giờ bây giờ chúng ta qua đấy nhá. Khi sửa nhà là bọn mình chỉ định sửa một cái phòng này thôi, nhưng mà sau rồi cuối cùng bọn mình sửa lại cả nhà. Đây, vào đây mọi người xem này. Bây giờ cái cảm giác nó đem lại cho bọn mình vào nó khá là ngột ngạt. Tại vì là mặc dù nó có một cái cửa thông gió ở kia mọi người ạ, nhưng mà cái phòng tắm này là cái phòng tắm mà bọn mình sử dụng hàng ngày. Đặc biệt là mình dùng đánh răng rửa mặt các thứ buổi sáng hàng ngày, và cái việc mà cả nhà tắm, tại vì tắm đứng thì nó sẽ bất tiện hơn mà mọi người. Đó thì bây giờ đây mọi người vào trong này mọi người sẽ thấy này, những cái ron như này nó sẽ rất là dơ lắm. Dù bạn có vệ sinh như thế nào thì nó vẫn cứ bẩn thôi. Nó sẽ bị mốc này, hoặc là nó sẽ bị đọng lại những cái vệt nước. Cái này là do bố Kiên sử dụng những cái kiểu gôm các thứ ấy, xong rồi nó bị đọng lại. Đoạn này là mình hay vệ sinh cho nên mình có rất nhiều cái mà muốn chia sẻ cho mọi người này. Đấy là thứ nhất ý, khi mà mình làm cái lavabo ấy mà nó cách tường như này thì chắc chắn mọi người sẽ gặp một cái tình trạng như bọn mình này. Mọi người nhìn thấy không, ở bên trong này nó bị mốc mèo, rất là khó vệ sinh luôn. Đấy, rồi ngày xưa ấy, khi mà bọn mình chọn những cái chất liệu cho những cái vòi rửa như này thì bọn mình không có quá cầu kỳ, chỉ nghĩ rằng đơn giản là nó xịt giật nước là được rồi. Nhưng mà về lâu dài sử dụng nó sẽ bị bong chóc, trông rất là len lốp. Nhất là những cái mà có đồ màu đen như thế này. Rồi. Đó, và đây, cái chỗ này thì khi mà lên thì cảm giác nó sẽ hơi ghê một tí, nhưng mà mình cũng muốn show cho mọi người để mọi người nhìn cái phần cống thoát của cái phòng tắm đứng thì mọi người sẽ nhìn thấy này. Mặc dù bọn mình cọ thường xuyên, nhưng mà mọi người thấy không, là khi mà nó là một cái loại mà nhiều ron trắng, đấy, mình đang nhấn mạnh đây là ron trắng nhé, thì đây này, nó sẽ bị những cái ố vàng những cái thứ này, và cọ bao nhiêu lần thì nó cũng không hết. Đấy, cho nên là cái khu này trong này nó rất là ẩm. Cho nên là về cơ bản khi mà vào trong cái phòng này, mặc dù được cọ rửa hàng ngày, cọ rửa hàng tuần, nhưng mà vào đây thì cái mỹ quan nó đem lại cho bọn mình luôn luôn có một cái cảm giác gì thì nó vẫn bị hơi bẩn. Cho nên là đợt tới để bọn mình sửa thì bọn mình sẽ bỏ róc toàn bộ gạch thẻ này ra, cái gạch sàn này đi. Bọn mình sẽ sử dụng những cái loại gạch mà bản lớn, nó lên tới khổ 60m2, để khi mà lát lên nó ít ron nhất có thể mọi người, nó ít ron nhất có thể. Thì đấy là một cái mà mình muốn lưu ý với tất cả mọi người, là nếu mà mọi người định dùng gạch thẻ mà còn ron trắng lên cho toilet thì mọi người hãy bỏ ngay cái ý nghĩa đi. Tại vì cái lúc đó khi mà lên bản 3D ấy, nhìn nó sẽ rất là đẹp, nhìn sẽ rất là thuyết phục, và nhìn nó sẽ style nó kiểu Hàn Quốc ấy, đúng không? Nhưng mà đừng như là mơ, sử dụng cực kỳ bất tiện luôn. Đây, cái tấm kính phòng tắm đứng này nữa thì như mọi người thấy là nó đang chéo như thế này. Đó, nó đang chéo như thế này. Cái này thì là ngày xưa mình giữ theo cái nguyên bản của tòa nhà, nhưng mà cái chéo này nó sẽ dẫn đến một cái trường hợp là cái bản lề này thường nó chỉ có bản lề ngang kiểu 180 độ như thế này thôi. Đấy, cho nên là bây giờ bọn mình sẽ quyết định bọn mình sẽ xây cái tường này nhô hẳn ra ngoài này để cho cái kính này nó sẽ phẳng. Cái kính này nó sẽ phẳng, và bọn mình làm cái tấm kính này cộng với cái việc là sẽ sử dụng những cái vân kính sọc, kính sọc để cho nó giảm bớt cái cảm giác là cái kính này nó bị bám những cái cặn canxi ấy. Dù thật ra là cái này đã dùng giống để dùng baking soda nọ kia các thứ lau lên, nhưng mà thực sự gia đình của chúng ta mà dùng hàng ngày luôn, thậm chí một ngày chúng ta dùng mấy lần thì nó sẽ rất là khó để mà tránh được cái cặn canxi này. Nhưng mà mọi người nhìn này, mỗi lần bọn mình đi tắm ấy, bọn mình sẽ có thêm một cái thao tác bình thường, mình đóng vào như này là ok đúng không? Nhưng bây giờ ạ, mình phải có thêm cái ổ khóa ở đây để mình chốt vào, bởi vì khi mà nó là cái mặt tiếp xúc của nó là mặt như này ý, thì nó phải có cái chốt khóa thì nó mới cố định được. Cho nên mình thấy cái đấy cũng khá là bất tiện, nhất là với Cam nhiều khi đi tắm chẳng hạn, thì nhỡ có làm sao trong này mà lại khóa chốt trong ấy thì rất nguy hiểm. Thì bọn mình nghĩ rằng là phải xử lý ngay cái vấn đề đấy. Và thêm một cái nữa nhá, đấy là mình thấy cái hệ mà bọn mình đang để chai lọ ở đây này, nó thực sự là khi mà gia đình có trẻ con ấy, những cái mà mình nhìn thấy kiểu như là tối giản chỉ có mấy chai đơn giản thôi, nó rất là khó, mà nhất khi là nhà mình mỗi người mỗi phách luôn. Cho nên là mình cũng muốn là xử lý cái giá này nó được gọn vào bên trong, và ít nhất là nó giải quyết được một vấn đề đấy, khi mình tắm ít nước nó không bị đọng lên trên những cái chai đấy, trông nó dễ rất là mất vệ sinh, và lâu dài thì nó cũng ảnh hưởng đến cái sản phẩm đường nữa.
Thì đấy là cái mà mình muốn cải tạo cho cái phòng này. Cộng thêm cái việc là đây này, mọi người sẽ thấy là bên này nó có một cái hốc như này, thì bọn mình sẽ làm một cái tủ lên đến kịch trần để bọn mình để những cái loại chai lọ mà bọn mình ít dùng. Đây, cái này này trông hơi mất mỹ quan nhưng mà nó là thực tế đấy mọi người, lúc nào mình cũng phải giấu những cái đồ này nó loanh quanh. Tất nhiên là đợt này là bọn mình đang để nhà nó đang ở trong cái trạng thái bừa bộn bởi vì bọn mình sắp chuyển mà. Chứ còn bình thường thì mình sẽ phải cố gắng mình gọn gàng nó hơn. Nhưng mà đó, hiện trạng thực tế là nó sẽ, nếu mà không có bỏ công sức ra dọn dẹp hàng ngày thì nó sẽ luôn luôn bị rơi vào những cái tình trạng là không có chỗ để cất đồ đạc linh tinh lỉnh kỉnh, mà trong khi những cái bảng tường trống như này thì nó chả để có một mục đích gì cả. Cho nên mình nghĩ rằng là những bạn nào mà đang chuẩn bị sửa nhà ấy, thì mọi người hãy cố gắng là ngay từ đầu mình hãy biến những cái mảng tường trắng thành những cái mảng có công năng luôn, để về sau ấy thì dù là có trong quá trình sử dụng ấy mà có phát sinh ra đồ đạc thì mình vẫn có cái để xử lý, chứ đừng như bọn mình bây giờ là phải xử lý cả toàn bộ ngôi nhà để mà có cái chỗ để đồ, nó rất là phức tạp luôn mọi người ạ. Rồi bây giờ thì sẽ cho mọi người xem một cái căn phòng mà nó thật sự là bình thường mình sẽ phải khuất mắt trông coi luôn ấy, tại vì căn phòng này rất bừa bộn mọi người ạ. Tất nhiên là đường này hôm nay còn đang dọn nữa, hôm nay còn đang dọn thì đang đây là phòng này ban đầu khi mà bọn mình sửa nhà thì bọn mình muốn biến đây là một cái phòng của Cam, đơn thuần là của Cam thôi. Nhưng mà hồi đó thì Cam vào đây 4 tuổi và Cam bảo là Cam ngủ riêng một mình, Cam sợ ma, cho nên là Cam không muốn ngủ riêng. Cũng đã từng cho Cam cái đệm lúc nãy bên phòng Cam ấy là để bên này để cho kiểu Cam có một phòng riêng, nhưng mà Cam bảo Cam sợ ma cho nên Cam không muốn ngủ riêng, muốn ngủ với bố mẹ. Sau này khi mà ông bà ngoại vào thì bọn mình có thêm một cái căn nữa cũng y hệt như chúng mình như thế này, thì Cam ở trên ông bà cũng có một cái phòng riêng rồi, cho nên là phòng dưới này thì bố dùng để bên này để bố làm việc, còn bên này để cho Cam học. Tại vì Cam bảo là Cam lúc mà Cam học thì Cam rất thích ngồi kiểu bố làm việc còn Cam học, Cam thích cái cảm giác như thế. Thế cho nên là đợt này bọn mình sẽ vẫn giữ cái công năng của cái phòng này thành một cái phòng làm việc nhỏ dành cho mình và một cái phòng để Cam có thể ngủ và cũng có thể học được ở trong này. Đấy, Cam sẽ ở 2 nhà mọi người ạ. Lúc nào phải có mặt. Khu mình nào cũng phải lo. Cam sẽ ở 2 nhà, một là ở dưới tầng này với bọn mình và ở trên với cả ông bà luôn, thì có 2 phòng. Đây, từ từ đã. Ôi mọi người nhìn đi, không biết là các em bé khác có gặp tình trạng như này không, nhưng mà bà Cam ấy cứ dọn được mấy hôm. Mặc dù nhá, Cam thì rất là có ý thức trong việc dọn phòng, thế nhưng mà bầy thì cũng gọi là không ai bằng luôn. Đó, đợt này thì tất nhiên là đang dọn dẹp để sửa cho nên là nó cũng bừa bộn hơn một tí. Nhưng mà đó thì bọn mình muốn rằng cải thiện cái khu bàn học này nó thành một cái hệ ngăn nắp hơn, và nó sẽ giải quyết được cái layout của cái phòng này là vừa có phòng học, vừa có bàn học mà vừa có giường ngủ. Nhưng mà trong một căn phòng bé như này vẫn giải quyết được vấn đề là bố Kiên có một cái phòng làm việc riêng tư. Đó, nên là bọn mình sẽ chia sẻ cho mọi người nhá. Cái hệ tủ đằng sau mình ở đây là nó sâu khoảng tầm 60 phân, thì bọn mình sẽ bỏ toàn bộ cái hệ tủ này đi. Đấy, sau đó thì mình sẽ làm một cái tường ngăn ở đây. Đó, thì tất nhiên phòng nhỏ mà muốn 2 công năng thì tất nhiên là 2 công năng kia nó cũng nhỏ. Không biết mọi người nào nhưng mình lại là một người thích làm việc trong không gian hẹp. Không gian càng hẹp càng tối mình càng thích. Cho nên là mình ngăn một cái phòng ở đây, thì sau đấy là một cái giường của Cam. Sau đấy thì cái bàn làm việc của mình thì mình sẽ đổi ra đây, và tất nhiên mình sẽ phải làm cái bàn làm việc nhỏ hơn tí. Sau đấy thì có các cái giá kệ. Tất nhiên là Điền nói với mọi người như thế này mọi người khó tưởng tượng lắm, nhưng mà đây là để cho mọi người thấy cái hiện trạng trước khi mà bọn mình sửa. Vấn đề là nếu mà trong trường hợp ấy, căn này của bọn mình mà bọn mình không có cái walk-in closet, không có cái phòng quần áo, thì mà chỉ có một cái tủ quần áo thôi, thì chúng ta sẽ thừa một phòng thì mình có thể sử dụng đó là phòng làm việc, và đây là phòng cho Cam rất là thoải mái. Nhưng mà bọn mình đã có một phòng quần áo rồi, cho nên là phòng này bắt buộc là phải chia nhỏ nó ra là một phòng cho Cam và một phòng làm việc cho mình. Mục tiêu dài hạn của bọn mình thì bọn mình sẽ không có ở căn nhà này quá thêm tầm 5 năm nữa, bởi lúc đấy là Cam cũng tầm khoảng độ 10-12 tuổi rồi. Thì lúc đấy bọn mình cũng sẽ phải có đặt ra cho mình một cái mục tiêu lớn hơn, đấy là chuyển sang một cái căn nhà nó rộng hơn. Còn hiện tại thì bọn mình nghĩ rằng nếu như tiếp tục chuyển một cái đời chung cư nữa sang một căn 4 ngủ hoặc là sang một cái căn rộng hơn thì nó cũng không có giải quyết được quá nhiều vấn đề mà chi phí lại cao. Đó, và thực sự thì cái nhu cầu của mình nó không cần đến như thế. Nên và bọn mình quan trọng nhất là bọn mình vẫn đang rất thích cái căn nhà hiện tại. Nó mang lại một cái hơi hướng rất ấm cúng và bọn mình không có muốn đổi. Bọn mình vẫn muốn rằng là cố gắng làm sao để có thể ở tại ngay cái căn nhà này mà bọn mình đang rất thích. 5 năm nữa xây biệt thự mọi người ạ. Thì đó, bây giờ bọn mình sẽ cải tạo cái căn phòng này. Căn phòng này hứa hẹn là sẽ lột xác rất nhiều. Vẫn phải nói với mọi người là thông cảm một chút, hôm nay bọn mình đang dọn nhà để xếp đồ cho nên nó bề bộn hơn hàng ngày. Thì đây là cái căn bếp mà bọn mình làm bếp hở ra như thế này. Tại vì nó rõ ràng là cái đặc tính công việc của mình là mình hay phải quay.
Đó, cho nên là mình phải cần một cái đảo bếp như thế này để mà có thể thao tác quay và cho mọi người xem, chứ không thể nào làm một cái phòng bếp kín được. Hở như này nó sẽ có rất là nhiều ánh sáng từ bên ngoài vào, nhưng mà mọi người thấy đấy là khi mà hở như thế này thì những cái chỗ như thế này này, những cái chỗ như thế này thì nó sẽ hở ra, và cảm giác khi ngồi ở phòng khách vào trong này nó sẽ rất là bừa. Đấy, ví dụ như là ở trong này là bọn mình cũng để rất là nhiều đồ, nhưng mà ví dụ như là bọn mình có cái cánh cửa này này thì nhìn nó sẽ clean, nó sẽ gọn gàng hơn. Đó, cho nên là ở những cái chỗ hở ra như thế này thì bọn mình cũng sẽ bỏ những cái cánh cửa nhỏ này đi, bọn mình cũng sẽ làm thành những cái cánh cửa lớn mà để che hết vào. Còn cũng có nhiều bạn thắc mắc là trong quá trình bọn mình ở đây bếp hở như thế này có sợ kiểu khi nấu ăn những cái món mùi như là nấu mắm tôm hay là cái gì đấy nó rạc cầy nó kia, nó lan ra cả nhà không, thì chắc chắn là sẽ có mùi. Nhưng mà mình cũng đã từng chia sẻ rồi là khi mà mình mở cái cửa ban công, mẹ quay cái cửa ban công cho mọi người. Tức là nó sẽ lưu thông từ cái cửa đấy, cửa ban công đấy sang cửa ban công này, sang cái cửa này. Và đặc biệt nhất với ngôi nhà mình thì gió nó rất to mọi người ạ. Cho nên là bọn mình quyết định là bọn mình không làm cả máy hút mùi là vì như thế. Đây, mở cho mọi người đây, mình đang mở cái ban công đằng sau với cả cái ban công này. Đến buổi chiều tối thì nó sẽ có gió to hơn. Đây, nhưng mà đứng đây là thôi, bây giờ nó đang mọi người thấy nhìn thấy cái rèm là nó đang phần phật luôn. Là phần phật, nhiều khi bọn mình không dám mở tại vì là gió nó quá to. Nhưng mà gió to như này thích thì rất là thích, nhưng mà có một cái nhược điểm nho nhỏ của nó. Đấy là thứ nhất là bọn mình sẽ không thể thường xuyên mở cửa này ra được, bởi vì là mở ra đây thì thứ nhất là rèm tung tóe lên, đồ đạc trong nhà đổ vỡ rơi lỉnh kỉnh. Và cái cửa này bởi vì gió quá to, quá nhiều lần bị đập mạnh và nó đã bị sệ cái cánh cửa này, cho nên là lần này bọn mình cũng sẽ phải tính cách bọn mình sửa cái cửa này. Mặc dù cái cửa này thì là của chủ đầu tư, mình không thể can thiệp thay một cái cửa khác được, nhưng mà bọn mình cũng sẽ phải tính cách là làm sao để cho cái luồng gió ở trong này mình có thể tác động được đến nó. Thì mình có một cái phương án giải quyết, đấy là nó vừa giải quyết được vấn đề về thẩm mỹ và vừa giải quyết được vấn đề về việc mình kiểm soát gió. Đấy là bọn mình sẽ, đây mọi người đi ra đây luôn nhá. Khi mà mình ở nhà chung cư ấy thì mình không thể nào mình tránh được là những cái tầm nhìn của mình nó sẽ bị sang nhà hàng xóm. Mình đã phải che một tấm bát ở đây rồi, thế nhưng mà cũng thấy nó cũng sẽ bị tạm bợ. Nên là tới đây ấy, thì mình sẽ giải quyết bằng cách đấy là mình sẽ làm một cái hệ cửa nhỏ ở đây. Nó sẽ không ảnh hưởng gì đến cái gọi là sao, cái thiết kế của chủ đầu tư cả, mà nó sẽ vẫn là nằm trong khu vực diện tích của nhà mình. Nhưng mà nó sẽ giải quyết được là khi nào mà mình không muốn gió to quá thì mình sẽ kéo nó vào, thì nó vừa có thể là che được cái tầm nhìn của mình sang nhà hàng xóm, nhà hàng xóm cũng sẽ không nhìn thẳng vào đây được. Bởi vì nếu như không có cái tấm rèm này thì nhà hàng xóm đứng ở ban công có thể nhìn thông sang nhà mình được. Đấy. Cho nên là bọn mình muốn giải quyết được cả cái vấn đề đấy, một cái đấy thôi nhưng mà giải quyết được đến 2-3 vấn đề, cho nên là mình sẽ làm. Và một cái mà bọn mình muốn thay đổi khá là nhiều đấy là cái không gian diện tích của khu giặt này. Thì như lúc nãy mình có nói mọi người ấy, là nếu mà nấu ăn ở trong kia, nấu những cái món mùi, ví dụ như là nấu chả cầy hay là những cái món gì có mắm tôm chẳng hạn, thì nó sẽ rất là mùi. Cho nên là bọn mình sẽ cải tạo ngoài này. Có nghĩa là bây giờ là cái máy giặt với cả cái máy sấy này thì bọn mình sẽ chồng lên nhau ở trên khu này, và như thế thì mình sẽ thừa ra cái mảng tường này và cái mảng tường bên này. Đó, thì ở đây bọn mình sẽ làm hai cái hệ tủ mà có thể nấu ăn, có bếp điện ở bên ngoài để nấu những cái món mùi. Như thế là nhà mình sẽ có 2 bếp. Chắc là mình sẽ bóc up đây cho mọi người nhìn thấy là bọn mình sẽ giải quyết nó như thế nào. Thì như thế là tự nhiên mình sẽ có thêm một cái khu vực để mà mình để những cái thiết bị đồ bếp to như là máy làm bánh này, rồi máy đánh trứng, rồi nồi chiên không dầu của bố Kiên này. Đấy, xong ở chỗ này thì sẽ có một cái khu bếp phụ để mà nhiều khi đấy như bố Kiên nói, mình nấu những món gì mà mùi quá thì mình sẽ ra đây mình nấu, nó sẽ không bị tản mùi tản nhiệt ở trong nhà. Lại có con chun đằng sau kìa mẹ. Và cái khu giặt này thì nó sẽ gọn lên đây. Nhưng cái này thì bọn mình cũng muốn chia sẻ với mọi người một chút xíu là mình biết có rất nhiều nhà chồng máy giặt và máy sấy lên nhau, nhưng mà cho dù máy giặt nó có xịn đến như thế nào đi chăng nữa thì một thời gian mọi người sử dụng ấy thì cái máy giặt nó sẽ bị rung lắc rất nhiều luôn. Cho nên mình không thể nào mà mình chồng nó lên trực tiếp lên nhau được. Cho nên bọn mình phải đóng cho nó một cái hệ, và để nó sẽ ô nào nhét ngăn đấy luôn, là máy giặt một ngăn, máy sấy một ngăn này. Và bên cạnh đấy thì sẽ là những cái đồ dùng kiểu để trong lúc giặt giũ của bọn mình sẽ xếp gọn vào như thế, và giấu được cả những cái kiểu cây lau nhà này, cây chổi chiếc này các thứ đó, và giấu hết tất cả được những cái đồ mà nó đang phải kiểu như là hở ra như này. Đây, nói chung là đây là cái khu kiểu rẻ lau hành lang ban công ấy. Đấy, nhưng mà mình sẽ làm một cái hệ tủ cao kịch trần nếu mà để cất hết những cái đồ này đi. Và bên trong này là kho. Đấy, thì bọn mình cũng sẽ tất nhiên là phải lọc đồ này. Lọc đồ, sau đó thì kiểu như là sẽ có những cái máy, ví dụ như là mỗi lần mà mình dùng lại phải lôi cái nồi chiên không dầu này ra, nó rất là mất công.
Đó, cho nên là bọn mình sẽ làm một hệ tủ cho nó ở ngoài này. Thế thì còn cái khu ban công bọn mình có thay đổi không? Thì theo trong kế hoạch của bọn mình sẽ có thay đổi. Cho nên là mình sẽ cho mọi người xem qua một chút xíu. Nhưng mà có quá nhiều hạng mục cần phải giải quyết nên là mọi thứ nó sẽ phải từ từ. Cái ban công này hiện tại ở đây thì bọn mình có một cái dàn bên này. Về cơ bản là lúc đầu ấy thì mình định là làm một cái dàn ở đây để có cây leo lên. Nhưng mà ở bên sau của nó là 2 cái cục điều hòa, 3 cái cục điều hòa nó rất nóng. Cho nên là mình cũng chưa tìm được một cái loại cây nào thích hợp để mà có thể leo được ở đây. Nhưng mà mình sẽ vẫn giữ cái dàn này để biết đâu về sau mình có thể là làm cây treo hay là như thế nào đấy. Mình muốn biến nó thành một cái mảng xanh hơn nữa. Thì đó là của mảng bên này. Với cái ghế này thì mình cũng đang phân vân đến cái việc là giữ hay là thay bằng một cái ghế khác nó gọn gàng hơn. Cái ghế này thì rất là thích, cả nhà mình nhiều hôm mình nằm đây đọc sách thì cả Cam, cả Chun, cả Chan đều có thể leo lên nằm cùng với mình. Nhưng mà phải nói thật thì nó chiếm được cái diện tích tương đối là nhiều. Đó, 2 cây bàng này thì chắc chắn là mình sẽ giữ rồi. Nhưng mà mình muốn là cho nó được một cái ổ, một cái chậu ở dưới to, rộng hơn, có nhiều đất hơn. Tại vì bây giờ thì nó khá là to và sum suê hơn rồi. Với cái hiện trạng ở dưới này thì nếu bạn nào theo dõi, mọi người thể thấy là bọn mình đã thay từ sàn gạch sang cái chất liệu sàn gỗ như thế này. Cũng có rất là nhiều bạn hỏi mình là khi mà thay sang sàn gỗ như thế này thì có thích hơn không, có ưu nhược điểm gì không để cho mọi người có thể tham khảo để thay cho gia đình. Thì mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là thứ nhất ý, về cái vấn đề thẩm mỹ thì chắc chắn là nó ok hơn rất nhiều so với sàn gạch nha. Đấy, thế nhưng mà có một cái vấn đề tiếp theo đấy là nó sẽ làm cho mình có một cái cảm giác là cái ban công của nhà mình nó xịn hơn rất nhiều. Và mình nghĩ rằng là nó là một cái đáng để đầu tư. Nhưng mà nói đến cái vấn đề đầu tư thì mình thấy rằng là cái sàn này thì tương đối là chát nhá. Nếu như bạn nào mà làm cái loại gỗ mà tốt một chút xíu ấy, đấy, hay phải kiểu tưới tắm nhiều, phải có một cái chất liệu gỗ tốt tí thì nó cũng tương đối là mắc. Mình không biết bây giờ là bao nhiêu nhưng mà mình nhớ hồi mà mình làm chỉ riêng cái phần sàn gỗ này ở đây thôi ấy, thì hình như là nó cũng rơi vào đến tầm 15 triệu hay sao ấy. Đó, thì chắc chắn là nó sẽ đắt hơn sàn gạch rất là nhiều. Cái nhược điểm của nó thì những bạn nào mà làm mà cái sàn ban công nó không có cái độ dốc để thoát nước ấy thì nó sẽ rất là dễ bị đọng nước ở dưới cái phần gỗ này. Và nó sẽ làm cho cái phần gỗ nó hơi bị loang loang một tí. Nhưng mà mình nghĩ rằng là về cơ bản thì những cái này thì sẽ được bên gỗ tư vấn trước. Và họ thì thường làm những cái này ở ban công rồi. Cho nên là cái trường hợp đấy thì mình nghĩ là cũng khó xảy ra. Cái mà mình muốn thay đổi cho cái ban công này có lẽ là cái mảng xanh này. Hiện tại thì mình có một cái giá như này để rất nhiều những cái loại cây. Nhưng mà mình muốn làm cho cái ban công của nhà mình nó được có cái diện tích sử dụng rộng hơn. Thì bây giờ đang có một bộ bàn ở đây, đang có một cái ghế ở đây, thì mình có thêm một cái giá ở đây nữa. Thì mình muốn là mình gắn hết tất cả những cái cây này lên trên bề mặt tường. Đó, tạo thành một cái mảng xanh ở đây. Nếu mà được thì sẽ có một chút tiếng nước chảy róc rách thì nó sẽ kiểu thú vị hơn, sinh động hơn. Đó, thì đấy là mục tiêu của mình. Nói chung là lần này sửa nhà mang tính chất là sửa, gọi là cải tạo nhà thôi. Nhưng mà bọn mình làm rất nhiều hạng mục và gần như là căn phòng nào cũng phải động chạm đến, hạng mục nào cũng phải sửa sang gần như là tuyệt đối luôn. Cho nên là thứ nhất là bọn mình sẽ phải xác định là mất tương đối thời gian. Thay vì lúc đầu bọn mình chỉ định là sửa trong 1 tháng thôi thì sẽ phải sửa đến tầm 2 tháng là nhanh nhất. Bởi vì là ngoài cái vấn đề thợ vào thi công ý, thì bọn mình còn phải kiểu xin phép chủ đầu tư, rồi là mất thời gian để mà đợi cái này đợi cái kia khô, rồi nguyên vật liệu các thứ. Nói chung rất nhiều vấn đề thì dự trù là khoảng 2 tháng. Đó, nói chung là chắc cái này bọn mình sẽ chia ra thành một tập riêng. Tại vì nếu như mà ghép tất cả vào như thế này thì mình nghĩ là nó sẽ dài. Nhưng bọn mình thì muốn là nó sẽ chi tiết, bởi vì là biết đâu còn sẽ chia sẻ được cho mọi người những cái kinh nghiệm của bọn mình, những cái kinh nghiệm trải nghiệm thực tế của bọn mình để có hữu ích với mọi người trong việc mà mọi người đang có nhu cầu sửa nhà hay là đang chuẩn bị mua một căn nhà mới và chuẩn bị kiểu xây dựng nó thì mọi người có thể tham khảo thêm. Bởi vì là bọn mình thấy rằng là đúng là lúc mà mình bắt đầu vào cái vấn đề mình mua nhà và mình xây dựng căn nhà đấy thì mình hứa hẹn rất là nhiều những cái về thẩm mỹ. Nhưng mà khi mà mình dùng ý thì mình mới thấy rằng là cái vấn đề công năng là cái vấn đề mà mình nên đề cao hơn. Và bọn mình thấy rằng là những cái mà bọn mình sửa sang như thế này thì có thể là nó chưa phải là tối ưu nhất có thể được đâu. Bởi vì biết đâu đến khi mà mình sử dụng thì mình lại thêm cái này thêm cái kia. Nhưng mà bọn mình nghĩ rằng căn nhà là nơi mà chúng mình sẽ dành rất nhiều thời gian, nhất là với bọn mình là những người mà còn làm việc tại nhà nữa. Thì cái vấn đề mà đầu tư rồi là sửa sang rồi liên tục nâng cấp nó là một cái mà bọn mình nghĩ là đáng để đầu tư. Thật ra thì
Mình nghĩ rằng là nó cũng tùy thuộc vào nhu cầu của mỗi người nữa mọi người ạ. Có nghĩa là với nhiều người thì có thể là với hiện trạng căn nhà như bây giờ của bọn mình này là quá ok rồi, và với bọn mình thì nó cũng ok, nhưng mà để mà cho nó ok hơn nữa thì bọn mình sẽ quyết định là đi đến cái lần sửa lần này. Ở cái video này thì đơn giản là bọn mình muốn chia sẻ với mọi người cái hiện trạng bây giờ và cái lý do tại sao bọn mình sẽ sửa căn nhà này thôi. Còn là ở phần 2, phần 3, phần 4 sau thì bọn mình sẽ bắt đầu đi vào chi tiết. Nếu như mọi người thích là mình sẽ nói về những cái mà bọn mình sử dụng, từ vật liệu gỗ như thế nào, vật liệu đèn như thế nào, đồ toilet, vệ sinh các thứ như thế nào, thì mọi người cứ comment ở bên dưới để có thể tham khảo và lý do tại sao bọn mình lại dùng những cái vật liệu đó để bọn mình sửa. Thì mọi người muốn có thêm thông tin thì mọi người cứ chia sẻ bên dưới để ở cái clip sau. Trong cái quá trình sửa nhà, mình nghĩ rằng là trong cái quá trình sửa nhà ấy, có cái hiện vật mà mình cầm trên tay, ví dụ như vật liệu thứ như thế nào thì mọi người cũng sẽ dễ tưởng tượng ra hơn là ở trong clip này mà mình cứ kiểu nó nói đó. Đấy, mà lúc nãy thì bọn mình mới nói với mọi người về những cái thay đổi về công năng của từng khu vực thôi, nhưng mà có một cái lớn nữa mà bọn mình muốn thay đổi trong lần này, đấy là về ánh sáng. Thì ánh sáng lúc nãy bố Kiên còn nói qua với mọi người rồi ấy, nhưng mà mọi người cũng sẽ hơi thắc mắc là ánh sáng như này thì có cần nhất thiết là phải thay không? Nó vẫn rất đúng, nó vẫn đang rất là đẹp. Nhưng mà mình để ý này, khi mà mình đi khách sạn hoặc là mình đi những cái khu kiểu resort nghỉ dưỡng ấy, thì mình thấy rằng là cái ánh sáng đấy nó tác động đến mình rất là nhiều. Nó làm cho mình khi mà bước vào một căn nhà, bước vào một cái không gian, nó làm mình kiểu cảm thấy dễ chịu, thoải mái, thả lỏng được cơ thể. Thì nó đến từ đâu? Chắc chắn là nó không chỉ đến từ vấn đề là không gian, mà ánh sáng rất quan trọng nữa. Thì mình mới nhận ra rằng là ở căn nhà của mình bây giờ hiện trạng của nó đang kiểu quá là nhiều loại đèn đi, và nó kiểu như cái ánh sáng của nó không đồng đều đó, và nó hoàn toàn là nó có thể kiểu có một cái hiệu ứng ánh sáng nó chill hơn nữa, chất lượng ánh sáng nó cũng sẽ tốt hơn nữa. Cho nên là bọn mình cũng quyết định bọn mình làm đó. Thì có nhiều thứ để mà bọn mình có thể chia sẻ với mọi người trong những cái clip tiếp theo lắm. Cho nên là hy vọng rằng là mọi người sẽ đặt cho bọn mình những cái câu hỏi mà mọi người thắc mắc, và bọn mình cũng sẽ có cái lý do đó để mà mình giải đáp với mọi người ha. Trong quá trình mà tầm khoảng 2 tháng bọn mình ở cái bên nhà thuê ấy, bọn mình vẫn sẽ ra vlog như bình thường. Bọn mình sẽ cập nhật và quay cho mọi người những cái vlog bọn mình ở cái căn nhà đó như bình thường. Còn hôm nay thì bọn mình bắt đầu đóng thùng để bọn mình chuyển dần những cái đồ cá nhân của bọn mình sang trước, và mấy hôm nữa thì sẽ có bên đơn vị vận chuyển họ sẽ qua để họ hỗ trợ bọn mình những cái những cái vận chuyển những cái đồ đạc cũ ở trong nhà như thế này. Thì mình nghĩ rằng là thời gian tới thì mặc dù là bọn mình không có đi đâu đi du lịch nhé các thứ như mọi người vẫn hay thích đâu, nhưng mà mình nghĩ rằng là những cái tháng tới ấy, sẽ có rất là nhiều cái nội dung hay để gửi tới mọi người. Hy vọng rằng mọi người sẽ đón xem ha. Còn bây giờ thì bọn mình sẽ bắt đầu xả vai để ngại quá đi dọn nhà mọi người ơi. Nhưng mà không sao, bọn mình thấy rằng là nó cũng rất là thú vị, bởi vì bây giờ đón chờ bọn mình đang là một căn nhà mới sẽ đúng ý hơn, rồi tiện nghi hơn, và căn nhà mà bọn mình thuê thì cũng có rất nhiều cái thú vị, và bọn mình sẽ đưa mọi người đi cùng với bọn mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những clip lần sau. Bye bye. Ở video tiếp theo sẽ là bắt đầu quá trình bọn mình dọn nhà và chuyển sang căn nhà thuê. Căn nhà bọn mình thuê tới đây sẽ là một căn duplex 2 tầng và sẽ có rất là nhiều điều thú vị để mình chia sẻ với mọi người. Ở lần chuyển nhà này thì chỉ có một mình thôi, còn mẹ Loan thì đã đi ra Hà Nội rồi, cho nên là sẽ có một cái vlog song song giữa Hà Nội và Sài Gòn. Mọi người cùng nhau đón chờ series sửa nhà ở tập 2 nhé.